Ui, những thằng khác ngại tán em tại ngán anh. Những thằng khác ngại tán em tại ngán anh. Gửi được thế là tôi không biết. Đây, câu này là tôi đào được. Rồi đánh đi. Chắc là không giòn đâu. Cái gì nhá? Rén quá. Chị cứ nói rén đi cứ. Cái gì mà rén sao chị ấy, đúng không? Câu trước đấy, câu sau rồi. Cái gì rén rồi thì nói đi cơ. Được rồi, đi nữa. Cái gì? Anh yêu anh đang làm gì thế? Anh chạy với em. Anh trả thương em. Câu này thì chịu luôn rồi. Anh chạy với em là sai rồi. Câu này xin chịu. Rồi, đáp án là Anh đang đi đâu đấy? Không nhớ em à? Rồi